Tần Thư sau khi sống lại, bị em họ đòi hôn sự. Kiếp trước, Tần Thư cưới một trí thức thanh niên, sau thành người giàu nhất nước. Cô là bà chủ giàu sang ai cũng ngưỡng mộ. Em họ cưới một sĩ quan trẻ tuổi, nhưng bị quẻ chân, mặt mũi hủy hoại. Chẳng bao lâu thì bệnh chớt. Cướp trí thức thanh niên, em họ mới biết mình bị lừa. Trí thức đó chẳng có tài kinh doanh, lại thích gây chuyện, vẫn là kẻ yếu ớt. Còn Tần Thư thành bà quan, còn phong quang hơn kiếp trước. Tần Bảo Châu vừa hận vừa ghen, mắt đỏ cả lên. Tần Thư, sao cô ta may mắn thế chứ? Bảo Châu thật là dại. Bỏ sĩ quan tốt lành không cưới, lại đi cưới trí thức thanh niên. Nghe nói cô ta sống chớt đòi đối hôn sự, chắc vì thấy mặt trí thức đó đẹp. Đẹp thì có ăn được đâu. Tần Thư đúng là kiểu con gái lẳng lơ chuyên mê hoặc đàn ông. Số tốt, ai bảo không phải. Tần Thư ngồi trong sân phơi nắng, nghe tiếng bàn tán ngoài cửa. Cô mỉm cười đầy ẩn ý, kiểu con gái lẳng lơ vì cô xinh đẹp quyến rũ, dáng người đầy đặn, mềm mại, rõ là tướng mạo vượng phu ích tử. Chị Thư, chiều nay quân đội sẽ cử xe đến đón chị. Đồ đạc thu dọn xong chưa? Xong hết rồi. Kiểm tra lại lần nữa, đừng quên mang gì nhé. Biết rồi. Tần Thư miệng thì đáp cứng, nhưng người vẫn ngồi yên trên ghế. Hôm qua vừa mở mắt, cô đã biết mình sống lại. Em họ đòi hôn sự với cô. Tần Thư lập tức hiểu ra. Tần Bảo Châu cũng sống lại, thời gian còn sớm hơn cô. Kiếp trước, Tần Thư cưới trí thức thanh niên nghèo rất mùng tơi. Tần Bảo Châu cưới sĩ quan có biệt danh, Diêm Vương trong quân đội. Trí thức thanh niên mà Tần Thư cưới sau này trở thành người giàu nhất nước. Cô thành bà chủ ai cũng ngưỡng mộ. Hai người nuôi 4 đứa con, vợ chồng ân ái, thành hình mẫu lý tưởng. Nhiều lần lên báo, được đài truyền hình phỏng vấn. Sĩ quan nhà họ Tạ mà Bảo Châu cưới bị thương nặng trong nhiệm vụ, quẩy chân, mặt mũi hủy hoại, còn bệnh nặng, vài năm sau thì chết. Tần Thư đột nhiên chạy vào phòng, lúc từ tủ gỗ cũ ra hộp thuốc gia truyền, là truyền nhân đời thứ 38 của gia đình y học cổ truyền. Cô từ nhỏ đã học y thuật. 30 năm trước, ông nội cô cứu mạng cha nhà họ Tạ, hai nhà vì thế đính ước hôn sự. Nhưng chị họ Tần Bảo Châu ghen tị với hôn sự này, xúi bố mẹ lén thay thế cô. Nay sống lại trở về, bánh xe số mệnh lại chuyển động. Tần Thư sờ hộp thuốc, thầm quyết tâm, lần này nhất định phải chữa khỏi cho Tạ Lam Chi, đưa cuộc đời mình về đúng quỹ đạo. Tần Thư, chị ở đó không? Người ngoài cửa chẳng đợi trả lời, đẩy cửa bước thẳng vào. Thấy Tần Thư ngồi trên giường, cô ta bĩu môi không vui, nói năng thì cứng rắn. Hóa ra chị ở trong phòng. Tôi gọi ngoài kia mãi mà chị không thèm đáp. Có chuyện gì, chị xem này. Anh Xuyên mua cho tôi từ cửa hàng huyện. Đẹp chứ? Cô ta sờ đóa hoa cái tóc xinh xắn, cười đắc ý vô cùng, trông như kẻ chưa thấy đời. Tần Thư thoáng ngạc nhiên. Đã sống lại rồi, sao vẫn hẹp hòi thế này? Đẹp lắm, rất hợp với cậu. Chắc chị chưa thấy đồ đẹp thế này bao giờ. Đây là kiểu hoa đào mà gái thành phố thích nhất, vừa đắt vừa xinh. Còn đôi giày da dưới chân tôi này, mắc hơn chục đồng. Anh Xuyên nói mua là mua, tôi can không kịp. Cô ta nhìn Tần Thư đầy khinh miệt, mắt ánh lên vẻ ghen ghét và ác ý. Chưa thấy thật. Thái độ hờ hững của Tần Thư làm Tần Bảo Châu thoáng sững người. Cô ta ghét bộ dạng này của Tần Thư, kiểu con gái lẳng lơ, lúc nào cũng bình thản. Tần Bảo Châu nhất thời bốc hỏa, bước tới, kề sát tai Tần Thư. Chị còn chưa biết đâu nhỉ? Tạ Lam Chi sắp chót rồi. Cậu biết gì gọi là tiên lễ hậu binh không? Không thấy Tần Thư hoảng loạn, khóc lóc thảm thiết. Tần Bảo Châu tức đến phát điên. Chị có nghe tôi nói gì không? Nghe rồi, cậu biết Tạ Lam Chi là ai không? Biết chứ, con nhà họ Tạ ở Đại Viện, chồng tương lai của tôi. Anh ta sắp chết, chị không sợ ở quá à? Tần Thư khẽ nghiêng đầu, chỉ vào đầu mình, nói chậm rãi. Cậu bị làm sao ở đây à? Hay là ngốc rồi? Cậu chắc chưa gặp Tạ Lam Chi. Sao lại nguyền anh ấy chết? Nếu nhà họ Tạ biết, coi chừng bị lột da đấy. Tần Bảo Châu lập tức biến sắc, chẳng biết nhớ ra chuyện gì đáng sợ, mắt ánh lên vẻ hoảng loạn, người run lẩy bẩy. Cậu đã ngủ với Dương Vân Xuyên rồi. Tần Bảo Châu vội kéo áo che đi, giấu hôn trên cổ, mắt cảnh giác nhìn Tần Thư. Tôi với anh Xuyên đã cưới nhau rồi.
Chị đừng mơ tưởng kéo anh ấy về nữa. Tần Thư nhìn Tần Bảo Châu đầy thương hại. Người đàn ông tệ hại đó thật sự làm cậu vui sao? Yên tâm, tôi chẳng thèm. Tôi không hứng thú với đồ của người khác. Ai biết cậu còn nói một đằng nghĩ một nẻo không? Trông chị đúng là kiểu con gái lẳng lơ. Giống mẹ chị, thấy đàn ông là lao vào. Một kẻ chỉ có vỏ ngoài, bên trong rỗng tuếch vô dụng. Cũng chỉ cậu để ý. Cậu dám đánh tôi. Đánh chính là cậu. Tôi nhịn cậu lâu rồi. Vì một kẻ vô dụng mà sỉ nhục trưởng bối nhà tôi. Đầu cậu bị lừa đá rồi à? Cậu bớt ở đây làm nhục người khác. Anh Xuyên không phải kẻ vô dụng. Sau này anh ấy sẽ làm đại sự. Chị rõ ràng là ghen tị với tôi. Bớt giả vờ thanh cao đi. Kẻ ngốc, cậu mới ngốc. Tôi liều với cậu. Cậu còn gây rối nữa. Tôi sẽ nhờ trưởng làng mở từ đường xử theo gia pháp. Tân Bảo Châu mặt trắng bệch, người run như cầy sấy. Rõ ràng rất sợ gia pháp. Coi như chị lợi hại, chị biết cái gì mà nói. Tần Thư chẳng hiểu gì, chớp đôi mắt đào hoa quyến rũ. Cậu bảo anh ta không được. Cậu quên tôi làm nghề gì rồi à? Cậu đã ngủ với anh ta. Cô nhớ kiếp trước Tần Thư cùng Dương Vân Xuyên sinh 4 đứa con. Nếu hai người đã sớm thân mật, lỡ có con, tôi biết làm sao. Cậu quên rồi, chỉ cần nhìn một cái, tôi biết anh ta được hay không. Tôi từng bắt mạch cho Dương Vân Xuyên. Mạch thận yếu, âm dương đều thiếu. Cơ thể suy nhược nghiêm trọng. Cả đời yếu ớt, rõ ràng là do không tiết chế dẫn đến thận hư. Cậu nói bậy bạ. Tôi thấy chị vẫn còn nhớ anh Xuyên. Tần Thư, tôi cảnh cáo chị dám lén quyến rũ anh Xuyên, phá hoại tình cảm chúng tôi sẽ không tha cho chị. Cậu có thể nghi ngờ tôi, nhưng đừng sỉ nhục mắt nhìn người và nhân cách của tôi. Từ lúc cởi áo đến khi xong việc, tổng cộng chưa tới 3 phút. Tôi thích anh ta ở điểm gì? Thích anh ta kín đáo, phải dùng kính lúp mới tìm ra. Hay thích anh ta có thể làm chị em với tôi? Chị nói bậy. Anh Xuyên rõ ràng sinh được 4 đứa con. Anh ấy mạnh mẽ lắm, rất hay phong. Thật sao? Tần Thư trong lòng cười nghiêng ngả. Tần Bảo Châu đâu biết 4 đứa con của Dương Vân Xuyên chẳng đứa nào là của anh ta. Tần Thư vẫn đợi câu trả lời của Tần Bảo Châu. Thấy cô ta ánh mắt lảng tránh, tâm trạng bất ổn. Cô còn gì không hiểu nữa. Bệnh thì phải chữa, đừng cố chịu đựng. Cậu cầu xin tôi đi. Biết đâu tôi giúp cậu hạnh phúc cả đời. Chị tránh xa anh Xuyên ra. Chị dám phá hoại gia đình tôi sẽ khiến chị, kẻ lẳng lơ này, mang tiếng xấu khắp doanh trại. Tần Bảo Châu vất vả làm mới cưới được Dương Vân Xuyên, chỉ vì nhắm đến danh tiếng người giàu nhất của anh ta và khả năng sinh con. Nhưng cô ta đâu biết, Dương Vân Xuyên không chỉ yếu ớt, trong lòng còn có ánh trăng sáng. Trở thành người giàu nhất, cũng nhờ mạng lưới quan hệ của thần y, được nhiều người lớn mở đường xanh. Kiếp này không có mạng lưới quan hệ của tôi, Dương Vân Xuyên chẳng là gì. Chị Thư, thu dọn xong chưa? Mẹ, con xong rồi. Ngoài cửa, hai người đàn ông cao lớn vạm vỡ, mặc quân phục vừa vặn, chỉnh tề, đi sau mẹ cô. Nghe tiếng con gái trong phòng, họ lặng lẽ trao đổi ánh mắt. Vợ đoàn trưởng có giọng nói này còn hay hơn cả nữ binh Đoàn Văn Công. Tần Thư sau khi sống lại, bị em họ đổi hôn sự. Kiếp trước, Tần Thư cưới trí thức thanh niên, sau thành người giàu nhất nước. Cô là bà chủ ai cũng ngưỡng mộ. Em họ cưới sĩ quan trẻ tuổi, nhưng bị quẻ chân, mặt mũi hủy hoại. Yếu ớt, chẳng bao lâu thì chết. Cướp trí thức thanh niên, em họ mới biết bị lừa. Trí thức đó chẳng có tài kinh doanh, lại thích gây chuyện, vẫn là kẻ yếu ớt. Còn Tần Thư thành bà quan, còn phong quang hơn kiếp trước. Tần Bảo Châu vừa hận vừa ghen, mắt đỏ cả lên. Tần Thư, sao cô ta may mắn thế chứ? Đồng chí Tần Thư, chào chị, tôi là vệ binh của đoàn trưởng Tạ. Tên là anh Mục Đề, vị này là đồng chí Lý Cương, phụ trách hậu cần mua sắm. Chúng tôi hoàn thành nhiệm vụ mua sắm, tiện đường đến đón chị về đại viện. Chào đồng chí Tần Thư. Cảm ơn hai đồng chí đã vất vả, đồ đạc tôi thu dọn xong rồi, tôi có thể đi ngay. Cô phớt lờ Tần Bảo Châu đang sững sờ, ác ý, bước thẳng vào trong phòng. Anh Mục Đề, sao lại là anh? Đồng chí này, cậu quen tôi à? Tần Bảo Châu nhìn người chồng tái hôn kiếp trước, mắt đầy oán hận, ánh lên sự luyến lưu khó hiểu. Bảo Châu, cậu quen vệ binh của đoàn trưởng Tạ à?
Tần Thư nhẹ nhàng vỗ vai Tần Bảo Châu. Không nặng không nhẹ, Tần Bảo Châu bị vỗ, giật mình, run lên một cái. Đối diện ánh mắt dò xét của anh Mộc Đề, Tần Bảo Châu vội tránh ánh nhìn của anh ta. Mặt đầy vẻ chán ghét, như thể sợ không kịp tránh. Trước đây tôi có tìm hiểu về Tạ Lam Chi, biết vệ binh của anh ấy tên anh Mộc Đề. Nhưng đó là chuyện trước kia. Giờ tôi chẳng muốn dính dáng gì đến anh ta. Tần Bảo Châu ngẩng đầu. Đối diện đôi mắt đen đầy sát khí của anh Mộc Đề, bước chân bất giác lùi lại. Cô ta đứng không vững, ngã nhào ra đất. Tần Thư qua phản ứng của cô ta, biết kiếp trước người đến đón không phải anh Mộc Đề. Tần Bảo Châu nhìn anh ta với ánh mắt yêu hận đan xen, khao khát và luyến lưu. Anh Mộc Đề có lẽ là tình nhân kiếp trước của cô ta, hoặc người cô ta yêu mà không được, và là chồng tái hôn của cô ta. Tần Thư trong lòng lắc đầu thở dài. Người như vậy cũng được sống lại. Thật là phí hoài cơ hội. Chị Thư, đồng chí Tần Thư, tôi giúp chị mang đồ ra xe ngoài cửa. Anh Mộc Đề thấy hai chị em có chuyện muốn nói, chủ động nhận lấy bọc đồ và vali từ tay Tần Thư. Cảm ơn, nhìn bóng lưng cao lớn của người đàn ông rời đi. Tần Bảo Châu đè nén sự không nỡ và khao khát trong mắt. Giờ cô ta là vợ của người giàu nhất tương lai, sau này sẽ ăn sơn hào hải vị, sống cuộc đời thượng lưu. Một người đàn ông không tương lai, ngoài cơ thể khỏe mạnh, chẳng có gì đáng để cô ta luyến lưu. Vẫn là con gái chị có phúc. Gà rừng bay lên cành thành phượng hoàng. Cô Thư trông xinh đẹp trời sinh, nhìn là biết mệnh bà quan. Cô Thư sau này làm bà quan. Đừng quên là Ngọc Sơn chúng ta, có chuyện tốt cũng giúp đỡ chút. Tiếng mọi người ồn ào náo nhiệt, nửa thật nửa đùa vang lên bên tai Tần Thư. Cô mỉm cười dịu dàng với mọi người, nhu mì và trầm tĩnh, khiến mọi người khen ngợi không ngớt. Lam Chi, nhiệm vụ lần này cậu thu thập được thông tin rất quan trọng. Lệnh thăng chức cho cậu hôm nay đã gửi xuống doanh trại. Biết rồi, mọi người đều rõ. Tạ Lam Chi dù được thăng chức, cũng không thể ở lại quân đội. Lần này anh ấy bị thương rất nặng, cẳng chân trái gãy nát, dây chằng đầu gối tổn thương, gân mắt cá chân bị rách. Đó chỉ là vết thương nhìn thấy ngoại da. Tổn thương bên trong còn nghiêm trọng hơn, nội tạng suy yếu, cơ thể cực kỳ tồi tệ. Nghe nói vợ cậu hôm nay sẽ đến doanh trại. Báo cáo kết hôn của cậu đã được đóng dấu. Đồng chí ở sở đăng ký kết hôn sẽ trực tiếp làm thủ tục cho hai người. Thôi đi, sao điều cậu sợ nhất vẫn xảy ra? Ý chí sống của Tạ Lam Chi không mạnh. Lam Chi, cậu biết đấy, biết bao người bị tuyên bố vô phương cứu chữa, nhưng nhờ ý chí mạnh mẽ đã tạo kỳ tích. Cậu không thể bỏ cuộc thế này. Nghĩ đến cha mẹ cậu ở xa tại Kim Thành, cậu là con trai duy nhất của họ. Nếu biết cậu thế này, họ chịu sao nổi. Thôi, trong tình huống y học không cứu được, ý chí sống của Tạ Lam Chi rất quan trọng. Đó là hy vọng cuối cùng của cậu ấy. Nếu dễ dàng từ bỏ, khác gì tự tìm cái chết. Sao phải làm khổ cô gái trong sạch kia? Hôn sự của hai người là do cha mẹ định đoạt. Có lời hứa của mai mối, báo cáo kết hôn cũng được tổ chức đóng dấu. Tạ Lam Chi giờ mỗi ngày đều dùng thuốc đặc trị đắt tiền để cầm cự mạng sống. Hy vọng Tần Thư có thể khơi dậy ý chí sống của cậu ấy, khiến ý chí sống của cậu ấy mạnh mẽ hơn, một anh hùng chiến đấu dũng mãnh. Còn trẻ như thế, cuộc đời không nên dừng lại ở đây. Làm người có thể ích kỷ, nhưng không được hại người. Cưới tôi rồi ở góa, cả đời cô ấy sẽ bị hủy hoại. Lữ Mẫn sao không biết, nếu cậu ấy ra đi, cô gái tên Tần Thư sẽ thành góa phụ. Sau này Tần Thư muốn tái hôn sẽ rất khó. Nhưng con người đều có lòng riêng. Báo cáo, Tần Thư và anh Mộc Đề vừa đến cửa phòng bệnh, tình cờ nghe được lời Tạ Lam Chi. Phải thừa nhận, dù chưa gặp mặt, chỉ qua lời nói vừa rồi của anh ấy đã đủ khiến Tần Thư có chút cảm tình. Tần Thư nghe hơi thở, biết anh ấy nguyên khí suy kiệt, mạch yếu, sắp nguy, chẳng còn sống được bao lâu. Cô gái trông thật xinh. Chị là đồng chí Tần Thư đúng không? Mau vào đi. Tần Thư quan sát kỹ cơ bụng đầy vết sẹo lớn nhỏ của Tạ Lam Chi. Tạ Lam Chi theo ánh mắt cô, thấy mình áo quần xộc xệch, vội kéo áo lại. Tần Thư nhanh tay nhanh mắt, dùng sức nhẹ nhàng nắm cổ tay anh ấy. Cơ thể anh giờ nội tạng tổn thương nghiêm trọng, nội tạng lạnh, cơ thể cần tỏa nhiệt, tốt nhất đừng mặc quá kín. Tay cô lặng lẽ trượt xuống, chạm vào mạch đập của Tạ Lam Chi, nắm mãi không buông. Chị sờ đủ chưa? Chưa. Cô buông tay Tạ Lam Chi, lại sờ cổ tay bên kia, ra chỗ mạch đập bị chạm vào, nóng như bị lửa đốt. Khi Tạ Lam Chi định đẩy tay Tần Thư ra, Tần Thư đã thả tay trước. Đôi môi đỏ của cô khẽ trầm xuống.
Vết thương của Tạ Lam Chi tốt hơn một chút so với cô dự đoán, nhưng cũng chẳng khá hơn là bao. Tạ Lam Chi nằm trên giường bệnh, cơ bắp toàn thân căng cứng, cổ họng phát ra tiếng rên không kìm được. Anh Mộc Đề đưa đồng chí Tần Thư đến nhà khách nghỉ ngơi. Lam Chi, Lữ Mẫn vừa nhìn tình trạng của Tạ Lam Chi, liền biết anh ấy phát bệnh. Lam Chi, uống thuốc đi. Uống vào sẽ không đau nữa. Lữ Mẫn cố mở đôi môi nghiến chặt của Tạ Lam Chi, mắt đầy đau lòng và van xin. Anh Mộc Đề đứng bên cạnh bước lên giúp, cố mở miệng Tạ Lam Chi, nhưng vẫn vô ích. Đóng cửa lại, tôi có thể khiến Tạ Lam Chi tỉnh lại. Lữ Mẫn thấy Tần Thư cầm mấy cây kim bạc trên tay, mặt biến sắc. Chị định làm gì vậy? Tần Thư không giải thích, bước đến bên giường bệnh của Tạ Lam Chi, mở áo anh ấy ra. Cô ra tay nhanh như chớp, xẹt một cái, cây kim dài cắm vào huyệt thượng tâm của Tạ Lam Chi, nhưng như thế vẫn chưa đủ. Tần Thư lấy thêm mấy cây kim bạc dài hơn chục phân. Anh Mộc Đề đứng xem bên cạnh, và Lữ Mẫn đều trợn tròn mắt. Kim dài thế này mà cắm vào người, đừng làm người ta hỏng mất. Tay Tạ Lam Chi siết chặt ga giường trắng. Đồng chí Tần Thư, đừng cắm nữa. Lam Chi tỉnh rồi, cho anh ấy uống thuốc giảm đau, sẽ ổn ngay. Tần Thư nhanh tay lấy viên thuốc từ tay anh ta, đưa lên mũi ngửi ngửi. Đây là thuốc Cang Na, sao chị biết là thuốc pha định? Trên vỉ thuốc có ghi rõ. Tôi nhìn thấy. Chị biết ngoại ngữ à? Chỉ biết chút ít thôi. Dù là Tạ Lam Chi hay Lữ Mẫn, dường như đều rất cảnh giác với cô. Cảm giác này thật kỳ lạ. Tần Thư sống lại, có chút không quen. Loại thuốc này thuộc nhóm tinh thần, có nguy cơ gây nghiện, đặc biệt với quân nhân như Tạ Lam Chi. Dùng lâu dài sẽ hậu quả khôn lường, không thể nào. Sự thật thế nào, tôi không tranh cãi, chỉ là một gợi ý. Không biết anh ấy mở mắt từ lúc nào. Tạ Lam Chi khẽ vung tay, kim bạc rung lên. Kim bạc này còn phải cắm tiếp không? Chỉ để giảm đau thôi sao? Đương nhiên không chỉ có giảm đau. Cơ thể anh giờ khí huyết ứ trệ, kinh mạch tắc nghẽn, mỗi lần nội tạng xuất huyết nhiều, cơ thể đau nhức thấu xương. Dùng thuật châm cứu cửu chuyển, chính xác cắm vào 360 huyệt vị khắp cơ thể, có thể khai thông kinh mạch toàn thân, kích hoạt khí huyết lưu thông, đẩy khí ứ tắc ra ngoài cơ thể. 360 huyệt vị, chẳng phải sẽ biến người thành cái rổ sao? Mặt anh Mộc Đề cũng tái đi, nhìn Tần Thư đầy nghi ngờ. Chị tự tin được bao nhiêu? 1 tháng, tôi có thể khiến anh ấy hồi phục như xưa. Anh có muốn thử một lần không? Cô tin Tạ Lam Chi hiểu ý mình. Ông nội cô hơn 30 năm trước đã cứu cha nhà họ Tạ bị bom nổ tan tành. Cô là truyền nhân đời thứ 38 nhà họ Tần, có kinh nghiệm hành y 2 kiếp, cũng có khả năng chữa khỏi cho Tạ Lam Chi. Đồng chí Tần Thư, tôi là viện trưởng bệnh viện, kịch liệt phản đối đề nghị của chị. Tần Thư mỉm cười ôn hòa, không nói gì, ánh mắt vẫn dừng trên người Tạ Lam Chi. Tạ Lam Chi nhìn chằm chằm đôi chân mình trên giường bệnh. Lam Chi, được chứ? Cô ấy là cháu gái của ân nhân cứu cha tôi năm xưa, cũng là người thừa kế y thuật nhà họ Tần. Lữ Mẫn không tin nổi, quay đầu lại, mắt sáng rực nhìn Tần Thư trẻ trung, xinh đẹp như hoa. Cô gái, chị thật sự chắc chắn chữa được sao? Khó thì khó, nhưng như tôi đã nói, cho tôi 1 tháng, tôi sẽ khiến Tạ Lam Chi hồi phục như xưa. Mẫn, tôi muốn nói riêng với chị ấy vài câu. Sắp tới có thể hơi đau, anh chịu đựng chút nhé. Tần Thư cầm kim bạc trong tay, nhanh chóng cắm vào các huyệt vị trên cơ thể Tạ Lam Chi. Quả thật rất đau. Khoảnh khắc kim bạc cắm vào, tay Tạ Lam Chi siết chặt ga giường trắng, cơ bắp toàn thân căng cứng, cơ thể co giật vì đau, run rẩy không ngừng. Chị muốn gì? Tôi không muốn ở quá. Anh sẽ phối hợp với tôi điều trị chứ? Kiếp trước, Tần Bảo Châu cưới Tạ Lam Chi, chẳng bao lâu thì ở quá. Cô không muốn bỏ lỡ Tạ Lam Chi. Một người xuất sắc thế này, dù không thành vợ chồng thật, làm đối tác cũng tốt. Chị muốn cưới tôi, hay định hủy hôn? Sao lại hủy? Chỉ cần anh không chê tôi, ngày mai chúng ta đăng ký. Tôi ổn cả. Tạ Lam Chi muốn hồi phục trong 1 tháng. Phải nghe lời tôi hết. Anh làm được không? Được, trước tiên thuốc này phải dừng, không được uống tiếp. Sao chị biết nó có hại?
Bên Tương Giang, nhiều người dùng căng na và phá định như chất gây nghiện. Chị có căn cứ gì? Anh có thể bảo người đi Tương Giang điều tra. Đau tay quá, người này ăn gì mà lớn? Sức tay mạnh thế. Tôi sẽ cho người đi hỏi. Hy vọng chị không lừa tôi. Lừa anh thì tôi được gì? Nửa tiếng sau, Tạ Lam Chi cần rút kim. Trong phòng bệnh vang lên tiếng kêu đau đớn. Sao thế, đoàn trưởng? Không có gì. Đoàn trưởng Tạ đau đến suýt khóc. Tần Thư, chị trả thù. Chắc chắn là trả thù. Mấy kim cuối rút ra. Anh ấy rõ ràng cảm thấy Tần Thư dùng sức mạnh hơn. Tại tôi không điếc. Anh không cần hét to thế. Tạ Lam Chi nhìn vòng đỏ trên cổ tay mình. Lâu không nói được lời nào. Lý trí bảo anh rời mắt đi. Anh Mộc Đề, đưa đồng chí Tần Thư đến chỗ ở của tôi. Vâng, đoàn trưởng, chỗ anh ở có bừa không? Tạ Lam Chi đau khắp người. Môi tái nhợt mím chặt. Không trả lời. Nói với anh đấy. Sao anh không lên tiếng? Không biết anh ấy hơn tháng nay không về. Sao biết nhà có bừa hay không? Lam Chi tháng trước ra ngoài làm nhiệm vụ. Mới về gần đây. Nhà chắc chắn cần dọn dẹp. Tôi đưa chị qua đó. Tiện giúp hai người dọn dẹp. Tạ Lam Chi, anh còn đau nửa tiếng nữa. Cố chịu, sẽ qua thôi. Những đợt điều trị sau còn khó hơn thế này. Tạ Lam Chi mím chặt môi. Lần này quyết không thốt một lời. Anh sợ mở miệng sẽ bật ra tiếng kêu đau. Thật mất mặt. Quá xấu hổ. Cậu này từ nhỏ đã lạnh lùng. Sau này hai người thân hơn sẽ ổn thôi. Viện trưởng Lữ, đồng chí anh Mộc Đề. Lữ Mẫn và anh Mộc Đề nhìn người phụ nữ. Một người lộ vẻ ngại ngùng. Một người ánh mắt đầy áy náy. Người này thích Tạ Lam Chi. Trong doanh trại ai cũng biết. Tú Lan đến rồi. Hôm nay đoàn văn công không tập luyện à? Hôm nay không bận. Nghe nói đoàn trưởng Tạ ăn được rồi. Tôi mang ít đồ ăn qua cho anh ấy. Vị này là người nhà của đoàn trưởng Tạ. Nếu chưa đăng ký, anh ấy chắc chắn sẽ nói Tần Thư là vợ đoàn trưởng. Hóa ra là người nhà đoàn trưởng Tạ. Chào chị, tôi là Vương Tú Lan. Chào đồng chí Tú Lan, tôi là Tần Thư. Tần Thư tay xách đồ. Không bắt tay Vương Tú Lan. Giọng cũng khá lạnh nhạt. Qua đoạn đối thoại ngắn vừa rồi, cô biết Vương Tú Lan đến vì Tạ Lam Chi. Lam Chi ngủ rồi. Cậu đừng làm phiền anh ấy. Vậy được, tôi mai sẽ quay lại thăm. Cô ta quay người rời đi. Bóng lưng dứt khoát. Nhưng sau khi Tần Thư và hai người kia lên xe rời đi, Vương Tú Lan từ góc tường bước ra, xì một tiếng. Cô nàng lẳng lơ, Vương Tú Lan uốn éo, đi thẳng đến phòng bệnh của Tạ Lam Chi. Đồ đạc trong phòng, chị xem còn thiếu gì không? Tôi sẽ xin bổ sung sau. Đều là đồ mới. Nửa tiếng sau, phòng dọn xong. Trời cũng tối hẳn. Lữ Mẫn nhìn Tần Thư xinh đẹp, tay chân lanh lẹ. Càng nhìn càng thích. Giờ này nấu ăn không kịp nữa. Chúng ta ra căng tin ăn cơm tập thể. Lữ Mẫn ăn xong thì rời đi. Để anh Mộc Đề đưa Tần Thư về khu nhà dành cho gia đình. Anh Mộc Đề, đoàn trưởng Tạ nói anh ấy sắp cưới. Người phụ nữ đó là ai? Vương Tú Lan hống hách. Như bà cả đi bắt Tiểu Tam.